Ngày mùng 9 tháng 9, cô tôi nhặt được một cái ấm trà vàng óng ánh. Tôi nhìn một cái là thấy cái ấm này có gì đó kỳ kỳ lạ lạ. Nó cũng chẳng phải vàng thật đâu. Tôi khuyên cô đừng nhặt lung tung đồ ngoài đường. Mau vứt đi, nhưng cô cứ khăng khăng cho rằng đây là báu vật. Cái ấm trà xinh xắn thế này, sao phải vứt chứ? Mua cái mới cũng tốn kha khá tiền đó nha. Bất đắc dĩ quá. Tôi đành lén vứt cái ấm khi cô không để ý. Dù sau đó cô chỉ trách tôi vài câu. Nhưng cô cũng không truy cứu thêm. Cho đến khi cô nghe tin quản lý khu chung cư nhận được cái ấm đó. Rồi bỗng nhiên giàu to. Cả nhà cô lập tức nổi giận đùng đùng. Họ kéo đến nhà tôi, trách tôi vứt mất báu vật của họ. Bắt tôi đền 10 triệu tệ. Nhà tôi tức lắm. Xô xát to luôn. Ba tôi bị đánh ngất, nằm bẹp trên sofa. Tôi cũng bị cô tát mấy cái đau điếng. Tôi uất ức giải thích rằng tôi vứt cái ấm đi là vì hoa văn kỳ lạ trên nắp ấm. Rõ ràng là kiểu trang trí dùng để chôn cất thời xưa. Biểu tượng đóng nắp chắc chắn không phải thứ tốt lành gì. Dùng nó sẽ mang đến tai họa. Nhưng cô chẳng tin tôi. Rồi chú tôi bước tới, nói, con bé chưa biết đời như cháu thì hiểu gì chứ. Cô tiếp tục mắng tôi. Nếu cháu không vứt cái ấm vàng đó đi. Giờ cả nhà cô đã ở biệt thự to đùng. Sống cuộc đời sung sướng rồi. Họ càng nói càng tức. Thậm chí quyết định xử lý chúng tôi. Cô trói tay chân tôi lại. Chú mang xăng đến, tạt khắp nhà tôi. Xong xuôi, họ đứng trước cửa nhà. Ném bật lửa xuống. Và thế là tôi với ba bị kẹt trong đám cháy kinh hoàng. Khi tôi mở mắt lần nữa, hóa ra tôi quay về ngày mùng 9 tháng 9, ngày cô nhận được cái ấm trà. Tôi lập tức nhận ra mình được sống lại. Coi cái ấm này xinh xắn chưa kìa. Tôi định dùng nó pha trà đây. Cô cười tít mắt, cầm cái ấm vàng khoe khắp nơi. Cô đến nhà tôi khỏe mẽ. Nhìn nụ cười của cô. Hình ảnh cả nhà tôi gặp nạn bỗng lóe lên trong đầu. Tim tôi đau nhói từng cơn. Tôi cố kìm nén sự tức giận. Dù không phải vàng thật, nhưng màu vàng óng nhìn vui mắt ghê. Cô đang nói bỗng dừng lại. Rồi nhìn tôi với ánh mắt kỳ lạ. Cô buột miệng, lần này, cháu đừng hòng vứt cái ấm vàng của cô nữa nhé. Ba tôi ngơ ngác nhìn tôi. Chẳng hiểu cô đang nói gì. Còn tôi thì giật mình. Hóa ra không chỉ tôi quay về ngày mùng 9 tháng 9. Cô tôi cũng quay về. Câu nói đó rõ ràng là để thử tôi. Nhận ra điều này, tôi vội đáp lại cô. Cô nói gì thế? Sao cháu lại đi vứt ấm của cô chứ? Cô vẫn nhìn tôi đầy cảnh giác. Đành chọn cách im lặng quan sát, để cô không phát hiện điều bất thường. Tôi giả vờ lo lắng nói. Thật ra cháu thấy cái ấm này hơi kỳ lạ. Cô ơi, tốt nhất đừng mang nó về nhà. Tôi chỉ nói một câu, không nói thêm gì nữa. Nghe tôi nói vậy, sắc mặt cô dần dịu lại. Có vẻ nghĩ chỉ mình cô quay về. Rồi cô ôm chặt cái ấm. Hớn hở nói, một cái ấm thì có gì đáng sợ. Cô chẳng quan tâm. Dù ai có muốn cũng đừng hòng cướp nó. Ba tôi ngán ngẩm. Thật không hiểu nổi. Chỉ là cái ấm thôi. Có gì mà ầm ĩ thế? Cô cãi lại, mấy người hiểu gì đâu. Đợi đến khi hiểu ra thì muộn rồi. Cứ chờ xem nhà cô giàu hơn nhà mấy người nhé. Nói xong, cô vui vẻ ôm cái ấm vàng về nhà. Nhà tôi với nhà cô ở cùng khu chung cư. Vì ông bà nội tôi chỉ có 2 người con. Hồi đó công ty họ phát phúc lợi cho 2 căn hộ ở khu này. Sau khi ông bà qua đời, 2 căn nhà được ba tôi và cô thừa kế. Mỗi người một căn. Tôi được ba nuôi nấng từ nhỏ. Mẹ tôi mất từ khi tôi còn bé xíu. Ba tôi làm nghề giúp việc nhiều năm. Cộng thêm tôi giờ làm blogger thẩm định cổ vật online, cũng kiếm được kha khá. Chúng tôi đã mua một căn hộ mới ở nội thành.
2 phòng ngủ. Đang. Còn cô chủ tôi vì thích hưởng thụ. Tiêu xài hoang phí. Nhà cửa chẳng khá lên nổi. Đến giờ cả nhà 3 người họ vẫn chưa đủ khả năng rời khỏi khu chung cư cũ. Nhưng cô ghen tức vì nhà tôi giàu hơn. Gặp mặt cũng chẳng thèm chào. Lần này, cô cuối cùng cũng có cơ hội thành đại gia nhờ cái ấm vàng. Sao cô dễ dàng buông tay được? Thật ra vừa nãy tôi suýt không kìm được. Muốn nói cho cô biết cách kiếm tiền từ cái ấm vàng. Chỉ cần hiến dâng nỗi đau cho nó. Tức là tự làm mình đau đớn. Cái ấm sẽ nhả ra tiền tài. Nhưng đồng thời cũng mang đến tai ương nguy hiểm. Tôi sợ cô nghi ngờ tôi. Nên quyết định không hề răng về chuyện cái ấm. Giữ im lặng hoàn toàn, im lặng là vàng. 1 tuần trôi qua, ba tôi nhận được điện thoại từ cô. Cô nói muốn mời chúng tôi đi ăn. Ba tôi ngạc nhiên lắm, kỳ lạ thật. Cô cháu bình thường keo kiệt lắm. Hôm nay bị gì thế không biết. Nhìn ba khỏe mạnh bên cạnh, tôi cảm thấy hạnh phúc khó tả. Dù sao cảnh cả nhà gặp nạn trước đó vẫn in sâu trong tâm trí tôi. Tôi giải thích với ba, cô chắc mới trúng chút tiền lẻ thôi. Ba tôi nhìn tôi, gật gù, có lý. Không thì sao cô hào phóng thế? Mời mình đến nhà hàng xịn vậy chứ? Cô mời chúng tôi đến một nhà hàng siêu sang. Bình quân mỗi người tốn khoảng 880 tệ. Khi chúng tôi bước vào phòng riêng đã đặt, thấy cả nhà cô đã đợi sẵn ở đó. Thấy chúng tôi bước vào, cô tôi vẻ mặt đắc ý đưa thực đơn cho ba tôi. Muốn ăn gì cứ gọi, đừng ngại. Ba tôi còn chưa kịp định thần, chú tôi đã lôi ra một bao thuốc lá đắt tiền, phe phẩy trước mặt ba. Thuốc này xịn lắm. Chắc anh chưa thử bao giờ, đúng không? Thử một điếu không? Cái kiểu khoe khoang đó làm mặt ba tôi thoáng chút ngượng ngùng. Ba chỉ lặng lẽ nhìn chú. Tôi tưởng chuyện tới đó là xong. Ai ngờ em họ Xuân Xuân cũng bước tới, đưa tôi một cái túi xách. Nói là của một thương hiệu nổi tiếng. Giá trị không nhỏ đâu. Tôi liếc nhìn cái thương hiệu chưa từng nghe. Trong lòng buồn cười, cô ơi, gần đây nhà cô gặp vận may gì à? Sao tự nhiên hào phóng thế? Cô cười tươi, bắt đầu khoe, để cô kể cho nghe. Vận may của cô tốt đến nổ trời luôn. Mấy hôm trước nhặt được cái ấm chiêu tài đó nha. Mấy người chắc không biết. Chỉ cần cầu nguyện với nó sẽ mang tiền tài đến liên tục. Muốn bao nhiêu là có bấy nhiêu. Tôi thầm cười trong bụng. Nếu đơn giản như cô nói, sao không dùng tiền đó mua biệt thự, tậu xe xịn, thành đại gia thực thụ đi? Sao lại ở đây khoe mấy thứ lặt vặt? Vừa giàu mà vừa không ra giàu thế này. Nhìn cứ gượng gạo làm sao. Ba tôi rõ ràng không tin vào lời lẽ kỳ lạ của cô. Ông lắc đầu, em gái. Em bị sao thế? Thời buổi này rồi mà em còn tin mấy chuyện vớ vẩn đó. Hay là bị ai lừa rồi? Chuyện này không thể tin bừa được. Cô tức đến dậm chân, làm sao mà lừa được? Tiền của cô thật sự là cái ấm vàng mang lại. Chỉ vài ngày đã kiếm được mấy chục ngàn tệ. Em họ Xuân Xuân cũng đứng dậy. Anh cả, nhìn cuộc sống nhà em giờ, chẳng lẽ không thấy rõ sao? Cứ kệ họ, không tin thì thôi. Tôi chen vào, chắc là mắt cháu kém, không nhận ra đây là ấm chiêu tài. Nghe tôi nói vậy, ba tôi cũng không nói thêm gì. Thấy ba tôi không phản bác nữa, cô lập tức đắc ý trở lại. Đúng thế, cô biết ngay đây là ấm chiêu tài mà. Đúng lúc đó, tôi vô tình nhận ra trên cổ cô có một vết đỏ kỳ lạ. Tôi làm bộ hỏi bâng quơ, cô ơi, cái gì trên cổ cô thế? Cô đang nói hăng say bỗng khựng lại.
Nhận ra tôi thấy vết đó. Mặt cô thoáng chút bất an. Chú tôi vội chữa cháy. À, đó là do cô bị cọ sát thôi. Tôi không hỏi thêm nữa. Bề ngoài chấp nhận lời giải thích, để họ giữ bí mật của họ. Bữa ăn này diễn ra trong bầu không khí gượng gạo. Nhưng tôi lại thấy vui vui. Thậm chí tôi cố ý gọi vài món đắt nhất. Những món đặc biệt của nhà hàng. Nhìn vẻ mặt đau lòng khó giấu của họ. Để giữ thể diện, cô vẫn cười gượng, bảo tôi ăn nhiều vào. Đến lúc thanh toán, tổng cộng hơn 9.000 tệ. Tính ra mỗi người tốn đến 1.800 tệ. Mặt cô càng khó coi hơn. Vì số tiền này là cô đánh đổi bằng nỗi đau. Chi tiêu thế này, đối với cô, chắc chắn là đau lòng thật sự. Ngày dọn nhà mới, tôi bất ngờ gặp cả nhà cô trong khu chung cư. Họ trông sang chảnh hơn hẳn, như thể nhà giàu chính hiệu. Em họ Xuân Xuân xách một cái túi xịn, đi tới trước mặt tôi, khoe. Chị họ, không ngờ đúng không? Tuần trước em đã mua nguyên một căn hộ siêu sang ở đây. Trả hết tiền luôn. Đã xong xuôi, có thể dọn vào ở ngay. Ha ha, thế là mình lại thành hàng xóm rồi. Tôi liếc nhìn cô. Mặt cô đầy nụ cười đắc ý. Tôi nhàn nhạt đáp. Em họ, chúc mừng em nhé. Lúc này, bạn trai tôi, Hứa Khải, nhìn mắt sáng rực. Có phải Xuân Xuân không? Lâu quá không gặp, thay đổi nhiều thật. Dù Xuân Xuân khoe khoang trước mặt tôi chẳng cảm thấy gì nhiều. Nhưng phản ứng của Hứa Khải làm tôi hơi khó chịu trong lòng. Hứa Khải không nhận ra sắc mặt tôi. Mắt vẫn dán vào Xuân Xuân. Xuân Xuân cũng nhận ra ánh mắt của Hứa miệng Khải. Cười, anh rể khéo nói ghê. Làm em vui muốn xỉu luôn. Hứa Khải thoáng đỏ mặt, ngượng ngùng. Lúc này mới nhớ tôi đang đứng bên cạnh. Anh lén liếc tôi. Thấy mặt tôi không vui, vội vàng thu ánh mắt lại. Tôi chẳng nói gì thêm. Xuân Xuân ở phía sau hét to. Chị họ, lúc nhà chị dọn nhà mới, nhất định phải cùng ăn mừng nha. Khi tôi nhắc chuyện cô cũng dọn đến khu mới, ba tôi ngạc nhiên lắm. Ông biết rõ tình hình tài chính nhà cô, hầu như không tin nổi. Em gái tôi làm sao mà đột nhiên trả hết tiền mua một căn hộ sang chảnh thế được. Lúc này Hứa Khải chen vào. Biết đâu nhà họ thật sự gặp vận may, phát một món tiền lớn. Tôi không hài lòng, liếc anh một cái. Nghĩ đến ánh mắt nhiệt tình của anh với Xuân Xuân, không kìm được, vỗ anh một cái. Tôi hơi bực, hỏi, vừa nãy anh nhìn Xuân Xuân mắt sáng rực thế, là ý gì hả? Mặt Hứa Khải biến sắc, vội thanh minh, đâu có đâu. Anh với cô ấy mới gặp vài lần, sao sánh được với em? Trong lòng anh, em là đẹp nhất. Nhìn bộ dạng luống cuống giải thích của anh, cơn giận của tôi dịu đi đôi chút. Ba tôi ở bên cạnh cũng nhắc. Hai đứa đừng cãi nhau nữa nhé. Tôi hít một hơi, cố bình tĩnh lại. Nhưng trong lòng vẫn còn chút không thoải mái. Hai đứa sắp đính hôn rồi. Đừng để lúc này mà cãi nhau nhé. Hứa Khải lập tức nghiêm túc hứa với ba tôi. Bác ơi, bác yên tâm. Cả đời này con chỉ yêu mỗi Hoa Hoa thôi. Ba tôi nghe vậy, không nhịn được mà bật cười. Vài ngày sau là ngày nhà tôi tổ chức tiệc tân gia. Chúng tôi đã đặt chỗ ở khách sạn từ sớm. Nhưng mà, khi chúng tôi đến khách sạn để đón khách, lại phát hiện cả nhà cô tôi cũng ở đó, đón khách ngay trước cửa khách sạn. Xuân Xuân thấy Hứa Khải, lại còn bảo dạn liếc mắt đưa tình với anh ấy. Hứa Khải lúc đầu mắt sáng rực, nhưng ngay sau đó lại lộ vẻ ngượng ngùng. Vì ba tôi và cô có chung họ hàng. Những người thân ba tôi mời, bị cô tôi cướp mất giữa đường.
Tiệc nhà tôi đặt ở tầng 2 khách sạn. Còn nhà cô thì tổ chức ở tầng 3. Khi cô nhắc đến tiệc ở tầng 3, các họ hàng đều hớn hở theo họ lên tầng 3. Lý do thì đơn giản thôi. Tiệc tầng 2 mỗi bàn trị giá 1.800 tệ. Còn tầng 3 thì tới 4.800 tệ. Cuối cùng, bên ba tôi chỉ có 2 người họ xa đến. Hầu hết họ hàng đều chạy sang bên cô. Lần này ba tôi thật sự nổi giận. Ông kéo cô sang một bên, hỏi thẳng, em gái, em làm cái gì thế hả? Sao lại đi cướp khách của anh như vậy? Cô tỉnh bơ đáp, anh trai. Anh nói thế là không đúng rồi. Họ hàng là của chung nhà mình. Sao gọi là em cướp được? Hơn nữa, họ muốn lên tầng 3 ăn ngon hơn. Liên quan gì đến em đâu? Ai bảo anh keo kiệt? Chỉ đặt tiệc ở tầng 2 làm chi? Lời này chọc giận ba tôi. Ông quát, anh keo kiệt. Anh keo mà em vẫn hay sang nhà anh ăn trực. Dù nhà em có giàu lên kiểu gì đi nữa, làm người thế này là quá đáng lắm. Đúng lúc chú tôi từ thang máy bước ra, nghe lời ba tôi nói, lập tức hùng hổ tiến đến trước mặt ba. Chúng tôi quá đáng chỗ nào? Giờ xã hội này, có tiền là muốn làm gì cũng được. Chúng tôi giàu rồi. Muốn tiêu thế nào thì tiêu. Tôi nhanh chóng bước đến bên ba. Lạnh lùng nói với cô, có chút tiền là không biết mình là ai nữa. Tiền của cô chủ có sạch sẽ không? Cẩn thận kẻo cuối cùng thê thảm mà chẳng biết vì sao. Nghe tôi nói vậy, mặt cô tôi lập tức trở nên khó coi. Theo động tác của cô, tôi thoáng thấy da cô lộ ra ngoài. Đầy những vết thâm tím chi chít. Rõ ràng là vì tiền mà liều mạng rồi. Em họ Xuân Xuân cũng từ trên lầu bước xuống. Thấy ba mẹ mình không vui, cô nàng lập tức quay sang chỉ trích tôi, chị họ. Chị vừa nói gì với ba mẹ em hả? Mắt tôi lướt qua cổ và tay cô nàng. Thậm chí nhìn cả xuống bắp chân. Da cô nàng thì mịn màng, chẳng có gì, chắc là chăm sóc kỹ lắm. Tôi nhún vai thờ đâu có gì. Chị chỉ dạy cô chú cách nói chuyện lịch sự thôi. Mặt Xuân Xuân hơi đổi sắc, định cãi lại tôi. Nhưng thấy Hứa Khải đứng sau tôi, cô nàng lập tức đổi sang vẻ mặt tủi thân. Chị họ, mẹ em tốt xấu gì cũng là cô của chị. Họ là trưởng bối. Sao chị lại nói với họ như thế? Lúc này Hứa Khải bước đến bên tôi. Trông anh ấy có vẻ khó hiểu và thất vọng. Hỏi tôi, Hoa Hoa, sao em lại nói thế? Phải tôn trọng trưởng bối chứ. Tôi thấy bối rối. Vì tôi chẳng làm gì sai cả. Vậy mà anh ấy lại thay tôi xin lỗi. Cô ơi, chú ơi, xin đừng chấp nhặt với Hoa Hoa. Em ấy chỉ nhất thời bốc đồng thôi. Tôi lập tức ngắt lời anh. Anh có tư cách gì thay tôi nói chuyện? Tôi còn chưa nói gì đâu. Họ bất kính với ba mẹ tôi. Sao tôi phải tôn trọng họ? Hứa Khải trông cực kỳ ngạc nhiên. Hoa Hoa, sao em lại trở nên vô lý thế này? Anh ấy thậm chí còn gọi tôi bằng tên thật. Ba tôi cũng thấy khó hiểu. Nói với Hứa Khải, Tiểu Khải, sao cháu lại nói con gái bác như thế? Mặt ba tôi cũng trở nên khó coi. Con gái bác chưa đến lượt cháu chỉ trích. Mặt Hứa Khải trở nên lúng túng. Mắt anh ấy dao động không yên. Thỉnh thoảng liếc sang Xuân Xuân, như thể đang tìm kiếm sự đồng tình từ cô nàng. Tôi lập tức hiểu ra. Họ đã phải lòng nhau rồi. Bữa tiệc tân gia này, nhà tôi ăn mà chẳng thấy ngon chút nào. Ba tôi cảm thấy họ hàng bị nhà cô cướp mất hết. Không chỉ mất mặt, mà trong lòng còn đầy tức giận. Còn tôi thì cảm thấy một linh cảm sắp chia tay. Hôm qua, tôi thấy Hứa Khải lảng vảng ở cổng khu chung cư. Đang định bước tới thì
Tôi nhận ra ánh mắt anh ấy hướng về chỗ khác. Người đang đi tới chính là Xuân Xuân. Họ gặp nhau, thân mật cùng bước ra khỏi khu chung cư. Khoảnh khắc đó, lòng tôi ngập tràn cảm xúc lẫn lộn. Không biết là giận nhiều hơn, hay buồn nhiều hơn. Thật ra từ lần trước thấy ánh mắt sáng rực của Hứa Khải nhìn Xuân Xuân, tôi đã có linh cảm chẳng lành. Cảm giác mối quan hệ của chúng tôi sắp kết thúc. Nên khi khoảnh khắc này thật sự đến, cơn giận của tôi dường như lấn át cả nỗi buồn. Nhưng tại sao anh ấy lại chọn Xuân Xuân? Tôi lập tức lấy điện thoại, gửi cho Hứa Khải 2 chương ngắn gọn, chia tay. Rồi tôi dứt khoát xóa và chặn liên lạc với anh ấy. Về nhà, tôi nói với ba, không cần chuẩn bị chuyện đính hôn nữa. Chẳng bao lâu sau, Hứa Khải gọi điện đòi tôi trả tiền, bao gồm quà anh ấy từng tặng và tiền chuyển khoản. Nói tất cả cộng lại khoảng 20.000 tệ. Tôi sốc đến trợn tròn mắt. Không thể tin nổi. Anh ấy còn liệt kê cả một danh sách gửi tôi. Tốt thôi, thế này giúp tôi sớm nhận ra con người thật của anh ta. Hôm sau, tôi báo anh ấy đến lấy tiền. Tôi nghĩ chỉ có Hứa Khải sẽ đến. Vì chuyện này chắc chắn xấu hổ lắm. Ai ngờ Hứa Khải và Xuân Xuân cùng đến gặp tôi. Họ vừa bước vào cửa, ba tôi đã không kìm được trách Xuân Xuân. Cháu và chị họ lớn lên cùng nhau. Sao lại làm chuyện như thế? Cháu không thấy xấu hổ à? Giờ cháu có tiền rồi. Sao không tìm người môn đăng hộ đối? Lại đi cướp bạn trai của chị họ? Xuân Xuân khinh khỉnh lắc lắc cái túi LV trên tay. Tỉnh bơ nói, giờ cháu có tiền rồi. Sao phải tìm người giàu? Cháu muốn tìm một người vừa đẹp trai vừa nghe lời. Hứa Khải đúng là người như thế. Hoàn toàn hợp ý cháu. Ba tôi nghe không nổi nữa. Lạnh lùng ra lệnh đuổi khách. Vậy chúc hai đứa hạnh phúc. Mời rời khỏi nhà chúng tôi. Tôi đưa thẳng 20.000 tệ cho họ. Không giận mà còn cười, tốt quá. May mà tôi chưa cưới. Đã thấy rõ bộ mặt thật của anh ta. Đây đúng là may mắn của tôi. Hy vọng sau này các người đừng đến cầu xin tôi. Vì dù có quỳ xin tha, tôi cũng chẳng giúp đâu. Hai người họ như nghe được chuyện hài hay nhất. Cười ngặt nheo đến nghiêng ngả. Hứa Khải thậm chí còn nói, Hoa Hoa, em bị chia tay nên sốc à? Bọn anh cầu xin em, đừng mơ mộng. Xuân Xuân cũng cười đến chảy nước mắt, chị họ tốt của em. Chị điên rồi à? Cứ để họ cười đi. Giờ cười càng vui. Sau này sẽ khóc càng thảm. Và thế là, em họ Xuân Xuân cướp mất bạn trai cũ của tôi, Hứa Khải. Cô chú tôi không những không khuyên can, mà còn vui mừng khôn xiết. Họ tổ chức cho Xuân Xuân một đám cưới hoành tráng. Ở khách sạn 5 sao. Tốn tới 2 triệu tệ. Còn tặng Hứa Khải một chiếc xe sang. Hành động này gây xôn xao cả khu chung cư. Hàng xóm xì xào bàn tán. Nhà cô tôi làm sao mà giàu nhanh thế? Còn tôi thì chọn không dự đám cưới của Xuân Xuân. Ba tôi cũng chẳng muốn gặp cô. Hôm sau, tôi tình cờ gặp nhà cô trong khu chung cư. Mặt họ rạng rỡ nụ cười đắc ý. Tôi cố ý nói giọng nhẹ nhàng để phá vỡ im lặng. Cô ơi, dạo này nhà cô sống tốt ha? Cô liếc tôi một cái. Khinh khỉnh nói, tất nhiên rồi. Giờ nhà cô là nhà giàu chính gốc. Nhưng chỉ tôi biết, họ chẳng còn sống được bao lâu. Rõ ràng, để có được khối tài sản khổng lồ từ cái ấm vàng, chỉ mình cô chú là không đủ. Xuân Xuân và Hứa Khải cũng có những vết đỏ rõ rệt trên người. Cô chú thì mặc đồ kín mít, không dám để lộ ra. Tôi cười lạnh, chỉ vào họ. Cô chú thật sự nghĩ số tài sản này sẽ bền lâu sao? Nhìn bản thân mình đi, đã chẳng dám để lộ ra nữa rồi. Mặt cô biến sắc, nhưng ngay lập tức giả vờ trấn tĩnh. Cháu nói bậy gì thế?
Cô chỉ sợ bị đen ra thôi. Nói xong, họ bỏ đi. Tôi đứng nguyên tại chỗ, trong lòng nghĩ họ chắc chắn sẽ không dừng lại. Quả nhiên, dự đoán của tôi nhanh chóng thành hiện thực. Họ mua lại cửa hàng ba tôi thuê, yêu cầu ba tôi đóng cửa ngay lập tức. Đối mặt với thái độ ngang ngược của họ, tôi cảnh báo cô, nếu cô chú còn tiếp tục nhằm vào nhà tôi sẽ khiến các người hối hận. Một khi các người gặp nạn, số tài sản đó sớm muộn cũng thuộc về tôi và ba tôi. Cô tức đến dậm chân, mắng tôi, con bé này. Dám nguyền rủa cô hả? Nhà cô đông người thế này, sao đến lượt nhà cháu thừa kế được? Chú tôi cũng bất bình phụ họa, đúng thế. Tôi có con gái, con rể. Tài sản làm sao đến lượt nhà cháu? Hứa Khải đứng một bên nhìn tôi, mắt lóe lên chút do dự. Xuân Xuân thì thẳng thừng cài, chị nằm mơ giữa ban ngày à? Ba tôi cũng sốc trước lời tôi nói. Tôi cười lạnh, chỉ nói với cô chú, ba. Ba nhìn họ xem. Trời nóng thế này, sao họ vẫn mặc kín mít? Chẳng phải là sợ người khác thấy đầy vết thương trên người họ sao? Tôi vạch trần cái giá mà cô phải trả vì tài sản. Mặt cô trở nên khó coi. Cô biết được gì hả? Tôi cười lạnh. Từ khi cô nhặt cái ấm vàng đó, tôi đã biết sẽ có kết cục này. Thấy cô chú mặc ngày càng kín, tôi biết các người chẳng còn sống được bao lâu. Số phận đã định sẵn tất cả rồi. Cô hoảng loạn cãi, nói bậy. Cô chỉ có da mỏng, bị muỗi cắn vài chỗ thôi. Sẽ nhanh lành thôi. Tôi lặng lẽ nhìn cô, không nói thêm gì. Cô vì muốn có tài sản mà tự làm đau chính mình, còn ngây thơ nghĩ vết thương sẽ lành. Tiếc là cô sai hoàn toàn. Sách cổ ghi chép, vết thương do hiến dâng cho ấm vàng không thể nào lành lại, mà sẽ ngày càng tệ hơn. Nỗi đau họ đang chịu chính là cái giá cho lòng tham lúc đầu. Trong cuộc đối đầu im lặng, cô vốn giả vờ bình tĩnh, nhưng dần lộ vẻ sợ hãi trên mặt. Ba tôi thấy tình hình không ổn, kéo nhẹ góc áo tôi. Cuối cùng, nể mặt ba tôi thở dài, nói với cô, cháu có một cách, có lẽ cứu được mạng cô. Nhưng cô vẫn không chịu cúi đầu trước tôi. Kéo chú tôi giận dữ bỏ đi. Trước khi đi, còn hung hăng nói với tôi, Hoa Hoa, mày nói thế để dọa ai hả? Tao muốn mày rời khỏi đây ngay lập tức. Biến mất ngay. Xuân Xuân định rời đi, nhưng bị Hứa Khải giữ lại. Hứa Khải nhìn tôi, mắt đầy lo lắng, Hoa Hoa, em nói cách gì thế? Làm sao để cứu bọn anh? Mặt Xuân Xuân lập tức trở nên cực kỳ khó coi. Tôi nhún vai, lạnh lùng đáp, tôi không nói cho anh biết đâu. Hứa Khải tức điên, mắng tôi, Hoa Hoa. Đồ đáng ghét. Sao em lại thế hả? Anh ta đã đến đường cùng, vậy mà vẫn mắng chửi tôi. Thật là hết cứu. Tôi chẳng thèm để ý họ nữa. Bảo ba gọi người đến dọn đồ, chuẩn bị đóng cửa hàng. Tôi cũng quyết tâm. Dù sau này cô có van xin thế nào, tôi cũng chẳng nói cách tự cứu đâu. Thời gian cứ thế trôi qua. Cả nhà cô ra ngoài ngày càng ít. Tôi hiếm khi gặp họ trong khu chung cư nữa. Thỉnh thoảng gặp, họ cũng như người nước ngoài, quấn kín mít từ đầu đến chân, chỉ để lộ đôi mắt. Chẳng bao lâu, Hứa Khải dùng số khác gọi cho tôi. Van này tôi cứu anh ta. Tôi cười lạnh, Xuân Xuân chẳng phải giàu lắm sao? Bảo cô ấy nghĩ cách đi. Hứa Khải tức tối phản bác, tình trạng của Xuân Xuân còn tệ hơn anh nữa. Hoa Hoa, anh sai rồi. Cầu xin em cứu anh. Khi anh khỏe, anh sẽ cưới em. Tôi vừa buồn cười vừa tức, tôi mà thèm mà. Loại người như anh còn đòi cưới tôi. Tỉnh táo lại đi. Tôi chẳng buồn nghe anh ta van nài nữa. Cúp máy và chặn luôn số đó. Chẳng bao lâu, dân trong khu chung cư
bắt đầu xì xào về nhà cô. Vì mỗi lần đi ngang cửa nhà họ, ai cũng ngửi thấy mùi thịt thối nồng nặc. Ngày càng nặng, nghe nói cả 4 người nhà cô gần như không ra ngoài nữa. Tôi đoán họ có lẽ đã bệnh nặng, chẳng thể động đậy được. 1 tháng sau, ba tôi nhận được một cuộc gọi. Là từ cô tôi. Ba bật lao ngoài. Đầu bên kia, vang lên giọng cô yếu ớt, run rẩy. Anh em có thể đến thăm tôi không? Tôi sắp không chịu nổi nữa. Anh có thể đến gặp tôi lần cuối không? Mặt ba tôi tái xanh. Do dự nhìn sang tôi. Tôi kiên quyết lắc đầu. Ra hiệu ba từ chối. Lỡ đâu gặp mặt, cô làm gì tổn thương chúng tôi thì sao? Ba tôi khéo léo từ chối yêu cầu của cô. Cô ở đầu dây bên kia mất kiểm soát. Gào lên, sao anh lại tuyệt tình thế? Tôi ra nông nỗi này. Mà anh cũng không chịu đến gặp tôi. Anh, cả đời này. Người tôi ghen tị nhất chính là anh. Tôi lấy phải một gã vô dụng. Mỗi lần sang nhà anh ăn trực, tôi đau lòng lắm. Khi nghe nói, anh chị sắp rời khỏi khu chung cư cũ nát đó, tôi ghen đến phát điên. Tôi nghĩ cuối cùng mình cũng đổi vận. Nhặt được cái ấm vàng. Có thể vượt mặt anh chị. Ai ngờ lại ra nông nỗi này. Tại sao thế giới này bất công với tôi thế hả? Anh, đến đây đi. Đến cùng tôi đi. Tiếng thét của cô khiến ba tôi sợ hãi. Điện thoại rơi xuống đất. Đầu dây bên kia cuối cùng cũng im lặng. Ba tôi kinh hoàng nhìn tôi. Tôi cũng sốc không kém. Hóa ra sự ghen tị và oán hận của cô đối với nhà tôi đã có từ lâu. Chẳng trách giàu lên rồi vẫn luôn chèn ép nhà mình. Ba tôi lo lắng nhìn tôi. Hoa Hoa. Ba phải báo cảnh sát. Cô con có lẽ thật sự cần giúp đỡ. Tôi lắc đầu. Ngân ba lại. Ba, nếu là người khác, con sẽ không cản ba. Nhưng nhà cô thì thôi đi. Con sống lại một lần, chẳng báo thù họ. Vậy mà vẫn bị nhà họ bắt nạt mãi. Con nhịn đủ rồi. Giờ con chọn không can thiệp. Tôn trọng số phận của cô. Đây là hình phạt cô đáng nhận. Tôi kể hết chuyện cô từng phóng hỏa, khiến cả nhà mình thảm chớt trong kiếp trước. Ba tôi nghe xong, sốc nhìn tôi. Nhưng cũng hiểu quyết định của tôi. Chẳng bao lâu sau, khu chung cư lan truyền tin dữ về cả 4 người nhà cô. Họ vì một lý do nào đó mà toàn thân thối rữa, chết hết. Xác bốc mùi hôi thối không chịu nổi. Cảnh sát vào điều tra. Thấy hiện trường kinh hoàng không tả nổi. Nguyên nhân cái chết của nhà cô thành bí ẩn. Di sản của cô để lại được ba tôi thừa kế. Nhưng ba quyết định quyên góp hết. Loại tiền bất nghĩa này, tốt nhất đừng giữ. Sau khi mọi chuyện lắng xuống, ba tôi tò mò hỏi, Hoa Hoa, con thật sự biết cách cứu họ sao? Tôi khẽ lắc đầu, con không chắc chắn. Nhưng nếu họ kịp thời dừng lại, phá hủy cái ấm vàng mang lời nguyền đó, có lẽ còn một tia hy vọng. Đáng tiếc, họ bị lòng tham che mở mắt. Cuối cùng tự chuốc lấy hậu quả. Ba tôi nhìn tôi, rồi im lặng. Còn về cái ấm vàng, cuối cùng tôi vẫn chọn giữ lại nó. Tôi đặt nó ở một góc khuất, như một lời cảnh báo, nhắc nhở bản thân rằng lòng tham là nguồn gốc của mọi tội lỗi. Chỉ cần giữ tỉnh táo và lý trí, mới tránh được lặp lại sai lầm. Nhưng tôi cũng rõ, chừng nào nó không bị dùng cho mục đích xấu, nó sẽ chẳng gây ra lời nguyền nào nữa.